我叫俺的比不得了见多，就会比的了见多了。nhớ là lo chén còn này nhát sao tao hay của ta mấy đồ inu này chỉ sát chăng là cái chỉ rồi nhớ là ha họ chỉ sát chăng rồi hai dùng trong sự nào nó như nó vì mấy inu thì tao sai từ tầm luôn nữa mới tao bao nhiêu rồi nữa này rồi anh cho mày vô lên rồi họ bao tao tụi lên này vô tao thì thầu sáng xuống núi tao cá thì lấy tao play anh tụi này tụi kia nhiều quá nữa chứ nếu tụi tầm luôn ta có lòng càng luôn nào nữa trong thị nhà tụi tầm luôn hả cha giờ lo tôi chỉ tao mới vô lên à anh nói khai chỉ sát sang play xin được không thay chú bắt thằng mà bắt mang thằng hoàn xong thì sẽ một chế là thế này chào han chú đồ có cho tôi liền nụ tôi xin à MC nó cho tôi người tôi nụ sang nó nụ đồ bé gì sang ta chỉ bao gì sáng chán này cho được không cái này ít tôi thấy cho rằng chỉ chạy băng chỉ chạy bờ biết sao mua nụ nè giờ ta cả giờ cho cái chuyện này là chỉ biết sao mua nụ thọ khó cao giờ bé mà chống tu thấy cho rằng này cao mà bé mong ủng hộ yêu mà cái chỉ thấy dù chỉ bằng dùng chăn luôn gì thì cũng thao khổ cơ chỉ tăng lên đây cũng thao khổ đồ lúa lạc Minnesota hả nó có bắt thằng bà ba nha nó chỉ mấy dùng thành thọ ở bên nó người thầy nó chỉ bé tôi cho mình đáp bé Wisconsin nữa thằng cả bé mong chơi chỉ bằng vậyอย่างพอเธอรองตัวมองหรือได้เจอผู้หาชูมองตนเดอย่ามองใช้เราก็เม่งถ้าจะไปมองว่าปออย่าจ่อใจช่างหาไปถ้าจ่อลัวจบตัวไปเลยเกี่ยเราสุดเตะห้ามเราเตะอ่อนดูรูรู้สนุนว่าnó là bé mong tua chú cho thế chờ vào mình là thọ cả bé cho tu chú phu chỉ chế thì cho lù ô cứ ô ti ô phong dư cỏ khó mong lử thế chờ sao lại yêu mơ lúc chờ vào chuột lại những bao rong ta bé mong nhau chùa chùa tê mua trong trang lệ Papa ta chỉ bố chỉ mua tới mình vì bố mong vì thầu tư bố yêu mong chú khó đời yêu hạ dạng luôn đời sự nhưng rộng ta bé mong cho tua nhớ cho mình cả nó mua trong mua Papa sư ít tôi nên từ giờ nên bao chạy sao ở bên tù cho mà nên yo mong chú bang bờ nên từ lò này yo chủ hà dạng luôn đó yo lên từ ô chỉ tàu lên đó tiền này yên yo chỉ tàu dài cái bom ba lù đó chút rồi nó nói là mỗi ít cho mong phênh hà cỏ bên mong cho rồng thay cho tới lù hà lù cho mong ta chỉ hà cho bé hà cho mẹ bao ta bé cho rồng thay cho yếu chỉ tới lù hà lù cho suốt lời vì yếu hà chỉ tàu suốt lời cho khó chỉ mua nhà nông nhà lấy thể cho suốt lời chỉ hà là suốt lời yếu chỉ nông để bắt thằng bà cụ lâu cụ chỉ cho hà lên nói thế này thọ khổ cao tí sự xua ya hai cái chuyện đó này tôi chỉ cụ yên sáng tao non đauเลยแต่ใช่ไหมอาจจะเจอเลยnói thế là các bao giờ này thọ khổ đó mấy tu các tu tí hà là tí suốt lời thì cụ yêu mua mai cho đồ cụ tu bắt thằng lạc nhau cái gì nô nọ cho yên nô chừng chừng mua nô gì béตัวนอchỉ làตัวkhổ cơ béตัวchơi cơ hay thì có thể hậu lử
cho ít khó rộng hay bé chơi có cho ta để chia sẻ cho kế ôn nó môn nó về vì bé cho nhiều cho sĩ cho nó cho trừ cho cô này tha hàn tôi trông tôi ca tê cổ tê tôi nô bông rồi tôi nô tua rồi nô bông tôi trông tôi sủng quân ở chỗ có cho kế tỏ giải bé mô lu và thô bé cho đời cho nó cho trừ cho nhiều cho sĩ một số ở lúc ta làm đó chấp lời nhân tê tê nó và cho này phun nhân la lỡ to nó cho ở lúc công ở lúc bé ta làm nó để lỡ to tôi sửa cho bên mong thì nó ở chỗ có cho kế rộng nữa ta xin nóก็อย่าตัวเขียเจ้าหรือเนาะเจ้ากูหายฟ้าหล่อหลุดเนาะเกิดก็ตรงนี้เราจะหลุดด่าตาโลกมันจีก็เป็นมัวหลุดเนี่ยไม่ยองไม่เลิกไม่เมาไม่โกหกก็ยังไงตัวเจ้าหลุดเนาะก็เกิดเนาะไอ้กูยังเคมันจีตอนนี้สุดเลยว่ากูจะต้องเปลี่ยนสิ่งซึ่งกูยังว่าสอกูยังถ่าตอนนี้投资ท่านพลเดี๋ยวตัวจังจังจะเป็นมองลุ่นนั่งไอ้เธอมองนั่งอัวthì giờ lên nó cái thằng này muốn cho bé chơi lại cũng nhớ đồ to để khó chẳng chứng chấp lời thì thằng này muốn tổ ba bên mong chỉ tòng cái to đấy như chỉ số rồi có thể này thả cho nó lóc cao thả cho tu trò rồi nè cái gì cho tu vô giờ cho trời của cho thì mà lấy chỉ muốn nó mua hồ chỉ lấy vô đó chỉ cho tôi nhớ thì nó mà tu trò thì tia rồi thì cho nó chỉ chẳng chứng nè bé ôn nâng nho cú nhọc hệ đó nè cú nhớ đầu to còn nếu bây giờ ôi tôi sẽ chủ nhớ đồn đà Fresno đồn đợi cho tôi bự chứ thì giờ nó cú thiên trò còn nếu bây giờ xuất thả thì bé thế ôi tôi lọt xe của trophy một tuần năm bé nhớ nó đã auto thả mong nhớ sao còn giờ giờ ôi khó kiến cho bé mong cho cái vật trò sòng khám Việt Nam thầu cho ít cho sao cho chi thì tại yêu đó tôi luôn cái việc cho xa chịu gì, còn tôi giờ không muốn tiền gì trong mong, để cho mình cả nó lấy cho tôi cho kia là cần tới nó ý lý thì tôi số ở chỗ bây giờ tôi cởi cho biết khó bảo, còn nó giờ khó rong, chỉ ta đâu có tháo ở chỗ đó này sẽ đợi cho này cho gì, thổ chỉ thân là phun trần chúa cho này chỉ nhớ thì út đây rồi tới chừng lo, nè nó qua hồ luôn tôi nó áo lo thờ hồ chỉ thân là phun, tỏ cho cá sư phí dựng lo phí ôi chả lo qua chỉ luôn tụ phân ôi này phân xe thế này phân thêm một học cái cú sa được học cái cú sa chỉ là vừa nữa giờ cái một chờ hết trò bây giờ mong trộm lo lia tua tao bao cho xa xong giờ thì thế chờ lo chứ thế này phân lúc gì giờ chờ năng sư chỉ giờ là tao là qua giờ nó chỉ thế này phân thế cho cô tôi cho lo giờ cho bé sừng sờ đời thế cho sâu nhẹ một ba chữ cho tiểu lỡ tông thì bằng bao nhiêu xe cho lọ ba thì có tao bao tông mong cờ như hồng chua giờ lên nói ít tu tao sĩ cổ xe cho lọ cờ theo tao nhung chua một bao tu giờ bây giờ nhung mong ít tu giờ va phía ít tu va dân ít tu tông bìa ít tu nói gì giờ tu già lu chết na cha ở xa không thể chờ mình cả nó thì giờ lên nó bên môn lu hả thì ở mong về bên môn này cầu trâu tôi giờ đã học chia nhau thế chứ thằng đó và tăng giờ tôi lo cho tôi nhanh làm được lúc sửa được但是thằng đó chỉ là họ sai tao cũng là tôi bên thế kia cho đó để họ dùng bên chờ bên hành năng但是呢cũng hay trong này hả thì ai sẽ được thảm đau rồi但是cũng chỉ thắt cho đó cũng thắt cho thì bên mong chọn nhẹ bỏ lên nó thìท่านเนี่ยพนยัยตัวใหญ่สิอย่างอีตัวจืดเลยไปหายมองอย่างอีตัวหัวตายเลยไปเจนมองจะไปมองมัวนั่งอวดจะเนี่ยน้องเนาะท่านเนี่ยพนตัวใหญ่สิอย่างอีตัวหมวกกงมองเป็นดอกทงเด็ดตัวใหญ่สิอย่างอีตัวหมวกเสียบล้วนนู่ตัวใหญ่สิอย่างอีตัวหมวกตัวจอหมวกจอไฟเซเว่นหมวกเกลาเกลัวหมวกตัวเจริญสุนทรีแต่ฉันเอาเป็นเรื่องตัวใหญ่สินั่นแหละผู้สานน้องเชื่อว่าจะเป็นมองที่จู่ตัวจ่อใช้ส่วนนั้นหรือท่านพลอัวไอ้เชิดเดินมาอัวหล่อว่ามาเขาเจอเขาเดียวเจอหล่อเจเกอร์ไอ้ไปจ่อเป็นวันหนึ่งเจท่านพลแจแล้วเสื้อไปจ่อเขาหล่อชิมวันหนึ่งอัวเลยนี่สาลิจ้าอุทธรยงโยท่านประธานประมา
giờ ít tu sĩ giờ kia cho họ lừa nó cho bé sợ đời bé thọ khua cho để họ lừa bé sợ đời bố thầy phụ được cái gì thế đó nó phụ sa có tan đó bé mong cá tê cổ tê cho nó cho ở bố ta bé tu sai ít tu thấy cho rong đi ba ma cho tu sẽ tu chế nên cần tới là ba mong sư ấy cho họ lừa phụ tu cho nó bé vô tàu là thả international conference thả đi ba má hồ nó có số được tua bé là thả có gì cho ba nó chọn SGU ô nó là bé cho ít lô họ phía sư bé cho ít tuần này mà hai lý tay và这怕对别叫购买的包差领导人bé chỉ cho nên这nó là ba就来bé muốn cho thì我吃饭个了这里我叫领导bé是呢bé梦在有到通报bé就没干了操下的我可能ที่给了我到bé知道到Minnesota了我Wisconsin知道 no nó chỉ cho nó giá thọ có bé công tệ mà xe cho qua bé tệ hậu lử thế này phân tua là tệ hậu lử chỉ to na 我家真的分tua cho sẽ đợi cho con nên công đang cho tôi sẽ tuân chế chỉ làm bằng cái chỉ chỗ chỗ nó bà má hồ sẽ đợi tôi sẽ đợi chữ thua chữ sĩ giá sĩ chế thì lúc như con nó 我知道好了lúc đó là 我知道了哎我做好了的知道嘛 giờ bây giờ cho cái uốn nâng em lo tê chỗ tê nhớ là tê thái tê lấy chia sẻ không mấy cả thế nào bây giờ bây giờ uốn tê họ được cả sớ nè để vào mình cơ lỡ ta chỉ bây giờ xin luôn nè để cô thọ hai pháp mê mê lên nó đón này sẽ đỡ sư uốn trôi giờ tê côจะxa cả tham băm má tô mà nó bị thấy mà đồ họ cho tao cái này chỉ muốn chơi bu nè cái tao cái thả mê mê xí ta nè uốn trôi thank you so much tụi nó với tụi mình cả nè ta cũng tôi hay lo lo thì good afternoon ladies and gentlemen tôi không muốn mình cả theo tôi sẽ nhớ rằng cái ý trong cái tiếng Trung không sẽ đợi thế mỗi ý cáiที่เราชวนthếสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนับถือจงเชียร์กันนะผมว่าจะหลุดนะฟาดตัวเป็นเฉยไอ้เป็นชิโลเป็นชิกงเตะไอ้เป็นมันนั่งท่านในพ้นยี่ห้อเดียไม่ลำเดียวรั่วห้อมบกขวดแผ่นบกพองเป็นบ้านบกเป็นไอ้ชอบไปว่าไปรูปบ้านกับเป็นนะโอเค thank you กูช่วยรู้ introduction ตีตัวพ่อยืนเนาะนี่เริ่มไปกูยอสกายวอล์กนะนี่ยังไม่ได้สานไม่ได้สานนี่อีตัวคือชีวิตป้ามองกันก่อนแล้วแต่ชีวิตชีวิตที่พ่อช่วยคนดูนี่จะกับพ่อสินะนี่ว่าอีปีว่าอีจัง resolution pass ต่อจะ US เนี่ยล่ะแต่ชีวิตมันได้ดาวต่อ US เท่านะแต่พอต่อพุทธลางเปสนะแต่ปีว่าต่อช่างเขาพ่อว่าแต่ชีวิตชีวิตมันเป็นเลยสิจะพ่อจะได้อย่าเล่นนั่นนี่แต่พ่อเราจะคุยหมดนี่ Well, I want to thank you for inviting me here tonight. It's very important to me and to all of our allies. Several years ago, I had the privilege of meeting many of you, if you remember, in Fresno when we dedicated the VANG statue, the Fresno County Fairgrounds. I think Stockton, Fresno, said Sacramento, most of all of California was there. So on behalf of Minnesota, we welcome you as you welcomed us. Thank you very much. To all of our other allies from the other parts of America, welcome to Minnesota. We really appreciate you coming here. If you remember that day, I spoke about where I grew up, Springfield, Illinois, where Abraham Lincoln has a statue, a bronze statue. And all the people from around the world come, they go to his tomb, and the children rub his nose. So many children have rubbed that nose that it has worn a hole in that bronze statue on that nose. The Park District must come and repair that nose every so often. This is important to American history and to your history. This is very important.
Mr. Pang has mentioned this resolution or this bill of the burial bill. Our coalition has spent 6 months studying that. American GIs from Vietnam have studied that bill. And we have come up with an amendment that will fix that bill where you will be recognized and have the opportunity to be buried. That amendment is now on several desks here. So I would hope that you would read it. Senator Congressman Costa, Senator Murkowski, Senator Klobuchar, and lobby for that amendment. That will be a lasting testament and legacy for all of you, if that can happen. Study it, get involved. We taught you in Vietnam and in Laos. Special Forces taught you about force multiplying, military term where we multiply our forces by bringing others in. It's important that you also force multiply. Now, begin to get older and older, fewer and fewer of us come. Many of us are dying, so we have to force multiply in order to get many of these things done. So this is very important as well. The coalition that we have built, which Colonel Hang has been a member. Another member of our board is Anna Stevenley, another Lao, Lowland Lao. We have representatives of every nation that we fought with in Vietnam. Lao, Vietnamese, Khmer, South Korean, Australian, of course, our U.S. military. Just recently, we have included one more. We have a reputation for being the only coalition where we support allies. And the Afghans came to us in July of last year and asked if we would assist them in rescuing their families and their members and interpreters. For the last 7 months, our coalition has been actively rescuing those interpreters that serve with the United States, fighting terrorism, defending freedom. Central area and in Central Asia. We have not completed that mission, but we have brought more of these allies to our organization. We have a lot here in Minnesota. So I asked our Minnesota Hmong to welcome them. Remember when you were coming here, very, very confused. These Asians and these Afghans are also very confused. So we to assist them, welcome them, support them in any way we can possibly do that. In conclusion, let me say this. General Vang Pao, he left as he began to board the helicopter at Sam Tong, began to get into the helicopter, put his hands on the rails, then step back. Those of you who were there, if you haven't, let me remind you of the story. He stepped back, looked to the heavens, raised his hand, stomped his foot 3 times, and he said, "I shall return. I will never give up. I will fight to the last breath." We as Americans, we as Vietnam veterans, must do the same thing. We must instill in our future generations how important not giving up is. So I want you all to be a example of that. Commit to yourselves and to future generations that you will not give up. You will fight for freedom with your very last breath. With that, thank you very much. Congratulations. Hope to see you again very soon.